Hôm nay tôi ra vườn thu hoạch hái mận 9 cây. Mời các bạn hãy cùng ra vườn để hái mận với tôi. Cây mận rất sai quả các bạn. Các bạn nhìn này. Mận chín này. Quả mận trông rất ngon các bạn. Cây mận rất sai các bạn. Quả này. Quả nó rất chắc các bạn. Ngày nào con sóc nó cũng trèo, nó hái, nó ăn các bạn. Quả nào mà nó hạn còn xanh thì tôi sẽ để lại các bạn, để cho nó chín tiếp. Đây, các bạn nhìn các bạn. Các bạn nhìn này. Ngon quá. Đây, 2 quả các bạn. 2 quả, còn 2 quả mận các bạn nhìn này. Đẹp không? Quả này các bạn. Ngon không các bạn? Nhiều quá các bạn. Cây mận rất sai. Ngon lắm các bạn ơi. Cây mận này tuyệt vời luôn rồi. Quả này các bạn. Đấy. Ngon quá. Các bạn ơi, quả này này. Quả này to quá các bạn. Ui dồi, to quá. Quả mận đại tướng các bạn. Đây các bạn. 2 quả liền nhau này các bạn. Đây, các bạn nhìn này. 2 quả này. Các bạn ơi, hái cái chùm to này các bạn. Đấy. Quả này. Đấy, nhìn. Cái chùm này nó to, nó nhiều cái này các bạn này. Chùm này rất là nhiều quả các bạn ạ. Hái quả này các bạn. To quá các bạn nhìn này. To quá quả mận. Cả chùm này các bạn. Đây hai quả. 2 quả các bạn, nó bám chắc lắm. Đây các bạn này. Các bạn nhìn này, ngon không? Ngon này. Các bạn ơi, quả to này. Quả này to quá. To thật này các bạn nhìn. To thật. Đây nữa các bạn, quả này còn xanh xanh. Quả này chín các bạn. Đấy, chín này. Đây các bạn nhìn này. Đấy, chín này, ngon lắm. Chín đỏ này các bạn. Cái chùm mận này nó sai thế này các bạn nhìn. Nó sai chĩu chịt rồi. Đấy các bạn nhìn này. Hái bao nhiêu rồi mà nó vẫn sai các bạn ơi. Sao cái chùm mận này nó sai thế? Rơi một quả rồi các bạn. Nó chúm chít ở nhau các bạn này. Đấy. Các bạn nhìn quả mận này ngon đấy. Các bạn nhìn này. Nhiều không? Mận ạ. Hôm nay trời mát các bạn ạ. Hôm nay trời nó không nắng. Mấy bữa trước là trời nắng lắm các bạn. Nắng nóng kinh khủng đấy các bạn. Nó nắng là đến báo Dân Trí đăng tin là coi như là ở bang Massachusetts các bạn ạ. Cảnh sát nó đăng tải một cái thông tin rất là hài hước là những ai mà muốn phạm tội thì hãy chờ qua ngày 22 tháng 7 rồi hãng phạm tội. Thì lúc bây giờ thì thời tiết nó mát mẻ rồi các bạn ạ. Nên là đúng là sau cái ngày 22 thì bắt đầu là cái thời tiết nó mát hẳn lên các bạn. Đây, quả chín này các bạn. Đấy. Đây, các bạn nhìn này. Mới hái mà đã được bao nhiêu rồi các bạn. Bây giờ coi như là tôi hái sang đây là các bạn. Các bạn nhìn này. Đấy, ui, quả mận ngon chưa các bạn ơi. Quá ngon này. Đấy. Quả này các bạn nhá. 2 quả này nhá. Quả này nè. Ui dồi ôi. Ngon không các bạn nhìn này. Quả mận này, chữ danh này. Các bạn ơi. Ui, quả này một mình đó các bạn ơi. Một mình đó. Các bạn nhìn này. Đẹp không?
hái được cả cái cuống của nó các bạn. Ê, quả này các bạn nhá. Đây các bạn nhìn này, nó chín này. Đấy, cái quả này đây các bạn ơi, quả này chín này. Rơi mất rồi. Cái tí nhặt các bạn, đã rơi. Đấy, ngon không các bạn? Này, các bạn nhìn đấy, quá ngon luôn này. Đây, quả này. Đấy, các bạn nhìn này. Đấy, ngon này. Cái quả này các bạn, quả này chín này. Quả này các bạn nhìn ngon không? Quả mận ngon không? Rất nhiều các bạn, rất nhiều mận chín các bạn. Đây 2 quả này. Đây, các bạn nhìn này. Đấy, chín này. Các bạn tiếp tục hái mận với tôi. Quả này các bạn. Này, to chưa các bạn? Đấy. Hái cái chùm mận này các bạn nhé. Các bạn nhìn này, to chưa này? Quả này nè các bạn. 2 quả liền này các bạn này. 2 quả liền. Đây nè các bạn ơi. Ôi dồi ôi, thích quá các bạn. 2 quả nữa các bạn này. 2 quả nó dính vào chùm với nhau này các bạn nhìn này. Đấy. Đây nữa các bạn ơi. Cây mận sai quá các bạn ạ. Đấy. Ngon nữa các bạn, cái mận ngon nữa. Đấy rồi, to quá các bạn ơi. Ngon lắm, quả mận này. Chứ danh luôn các bạn. Quả mận này to ghê các bạn nhỉ. Quá to luôn các bạn nhìn nào. Ui rồi, to quá, quả mận to. Này các bạn nhìn này. Quả mận to đại tướng này. Quả này cũng to các bạn ơi. Quả này. Quả mận này. Quả mận to chưa, đẹp chưa các bạn? Đấy. Đây nữa các bạn. Đấy. Cây mận này sai lắm các bạn ạ. Khi mà nó nở hoa, nó cũng nở nhiều hoa lắm các bạn ơi. Đấy, các bạn nhìn này. Các bạn nhìn này, nó xếp vào trên cành này. Này, quả này. Nó xếp hàng này các bạn nhìn này. Đấy, xếp hàng này. Đấy, thích không các bạn? Đây rồi. Đến quả này. Đây, nó xếp hàng này các bạn. Đấy. Quả này các bạn. Đấy, thích không các bạn? Các bạn nhìn này. Đấy. Quả này các bạn. Đấy, quả này nữa các bạn. Đây 2 quả liền các bạn ạ. Đây quả này. Đấy. Đây quả này nữa các bạn. Quả này chín này. Đấy, 9 cây rồi. Đấy, các bạn nhìn này. Còn quả mận nó chín đỏ này các bạn. Đầy quá, để tôi lấy cái khác để xếp tiếp các bạn nhé. Hôm nay thu hoạch mận rất nhiều mận chín các bạn. Các bạn nhìn này. Các bạn nhìn quả này. Quả này to quá các bạn. Ui rồi, to ghê các bạn này. Nó sâu lan một tí các bạn. Quả mận to quá. Cái đĩa kia đầy rồi các bạn. 2 quả này hãng còn xanh các bạn ạ. Để lấy quả này các bạn nhé. Quả này chín này các bạn này. Quả này chín đỏ rồi các bạn. Các bạn nhìn này. Quả mận ngon quá các bạn ơi. Quả này cũng chín rồi các bạn. Chín này, quả này cũng chín rồi các bạn nhé. Hái quả này thôi các bạn. Đấy. 9 cây rồi các bạn. Đấy. Quả này chín rồi các bạn. Quả này chín rồi. Hái thôi. Đây, quả này chín rồi các bạn. 3 quả trụm vào nhau các bạn này. Nó dính chặt vào nhau các bạn ơi. Nó dính chặt ra, lấy làm sao các bạn? Lấy nào nhỉ? Tách cái ra vậy. Đấy. Cái quả này. Quả này cũng chín rồi các bạn. Rất là to các bạn ơi. Quả này, ui dồi, quả này ngon không các bạn? Quả này quá là ngon này các bạn ơi. Các bạn nhìn này. Chùm này các bạn ơi. Đấy, rồi to chưa các bạn ơi? Quả này các bạn nhé. 2 quả liền này các bạn này. Đấy, rơi luôn xuống đất các bạn. 9 cây rồi các bạn.
Đây, bắt đầu hái đây các bạn ơi. Ui giời ơi, chín này các bạn này. Quả này cũng chín này. Quả này cũng chín này các bạn. Quá nhiều mận các bạn. Ngon lắm các bạn. Ơi, ngon quá các bạn ơi. Quả này các bạn. Rất sai quả các bạn. Cây mận rất sai quả. Đấy, thích lắm các bạn này. Các bạn nhìn này. Thích à? Rất là thích. Còn rất nhiều mận trên cây các bạn. Các bạn ơi, hái quả này. Quả này to quá các bạn. Ui rồi, to chưa các bạn này. Quả mận to. To đại hồng tướng này. Quả này to quá. Quả này to quá các bạn. Này các bạn nhìn này. To chưa? To tướng này. Nhiều lắm các bạn ơi. Nhiều lắm. Rất là nhiều mận. Mận chín các bạn. Đây, hái quả này các bạn. Đây, các bạn nhìn đẹp không? Quả mận đẹp không? Đấy, quả mận cả cành cả cuống nữa các bạn. Các bạn này, hái quả to đùng này. Các bạn nhìn quả này to không? Quả này quá to luôn. Ui dồi ôi, to mà đẹp không các bạn? Đây mà đĩa mận nữa rồi các bạn. Các bạn hãy cùng tôi hái mận, thu hoạch mận trong vườn các bạn. Ui rồi, quả này ngon quá các bạn này. Quả này có cả cuống nữa. Hái quả này các bạn nhá. Quả này to lắm. Đấy, to này mà các bạn này. To quá to này. Đấy, hái mấy quả dưới gốc kìa các bạn này. Hai quả này chín này. Thấy chín này các bạn nhìn nào. Hai cái cây mận này nó giống nhau các bạn ạ. Quả này chín này các bạn. Nó xài lắm. Khi nó ra hoa các bạn ơi. Nó ra hoa nó ra xài lắm các bạn. Hoa của nó xài chĩu chịt kìa các bạn này. Đây, các bạn nhìn quả này chín này. Các bạn xem cái video hoa mà tôi đã đăng ấy. Đây các bạn nhìn này. Hai quả liền nhau này. Cái video hoa tôi quay cái đợt mà nó ra hoa nó sai mà nó đẹp lắm các bạn ạ. Nhìn hoa lở cũng đã thấy đẹp, thấy thích rồi mà các bạn. Đấy. Nó sai thế mà nó còn hoa nó còn rụng bớt đấy các bạn ạ. Thế mà quả nó còn sai này. Mà năm nay là nó năm nó bói đầu tiên đấy các bạn. Mà quả nó sai này. Đây, các bạn nhìn là hai khay rồi mà trên cây còn nhiều lắm các bạn này. Cái quả này, hai quả này chín nữa các bạn này. Hai quả này chín nữa tôi hái lấy cái cuống các bạn nhé. Lấy cả cái cuống nó cho đẹp. Đây, đẹp chưa các bạn ơi. Các bạn nhìn này. Đấy, đẹp không? Đấy, nó cả lá nữa các bạn ạ. Đấy, hái thế này trông nó mới đẹp đấy. Đấy, đẹp không? Để ở đây các bạn này. Nó có cuống để ở đây trông nó đẹp này. Đấy, đẹp quá. Nhiều lắm các bạn này. Nhiều mận lắm. Thích ơi là thích này các bạn nhìn này. Đấy, hôm nay là thu hoạch này. Hôm nay là trời mát các bạn. Trời mát. Mấy bữa trước nó nắng lắm. Nắng ở ra vườn là coi như là không thở được các bạn. Không thở được đâu. Hôm nay là mát mẻ này các bạn nhìn này. Ồ, quả mận ngon không? Quá ngon luôn các bạn. Hai cái chùm này các bạn ơi. Cái chùm này quả nó chín này. Ôi, cả một cái chùm to chưa các bạn này. Ồ, nó chùm nó tụm vào nhau các bạn nhìn này. 2, 4, 6 này. 8 này, 10 này. 2, 4, 6 này. 8, 10 quả này bạn. Các bạn, 10 quả một chùm nữa. Đấy, một quả này. 2 quả này, các bạn nhìn này. 2 quả này. 3 quả này. 4 quả này, 5 quả này. 6 này, 7 này, 8, đúng 9, 10 quả các bạn. Đúng 10 quả mận luôn. 10 quả. 10 quả, đây 2 quả các bạn. 2 quả mận. 10 quả một chỗ các bạn. Đấy. Chíu chít vào nhau các bạn. Còn nhiều lắm các bạn ơi, còn nhiều trên cây lắm.
Đây, hái đây các bạn ơi. Chín rồi. Quả này chín rồi. Quả này chín rồi các bạn. Chín rồi, chùm này. Đấy, quả này cũng chín rồi các bạn. Đấy. Các bạn nhìn này. Chín rồi. Quả này thích quá các bạn này. Chín đỏ này các bạn này. Đây, ngon chưa? Quả này ngon, ngon quá ngon luôn. Đây các bạn ơi, quả này này. Hái quả này các bạn này. Đây, ngon chưa? Hái quả này. Ồ, ngon quá các bạn này. To. Trông thích không các bạn? Quả mận to. Đại tướng. Quả này chín rồi các bạn. Hái quả này các bạn. Đấy, ngon không các bạn? Ui rồi, quả này ngon thật đấy. Các bạn nhìn đấy. Thích quá. Các bạn ơi, cái quả này to ngon đó. Các bạn nhìn này. Quả này. Các bạn nhìn này. Quả này ngon chưa? Hái quả này các bạn nhé. Lá này. Đấy các bạn nhìn thấy không? Quả này. Ngon chưa? Quá ngon các bạn. Đấy, nhiều quá rồi các bạn. Đấy, đây, vừa mới hái đã đầy luôn một khay được nữa các bạn. Đây là cái số mận mà tôi vừa mới thu hoạch ở trên cây. Mời các bạn cùng ăn mận tôi hái ở trên cây. Tôi đã rửa sơ qua nước cho nó sạch bụi bặm rồi. Bây giờ tôi ăn. Mời các bạn. Rất là ngon các bạn. Cái mận này nó ngon lắm. Không cần phải chấm muối. Chỉ cần ăn không thôi các bạn. Cái cùi của nó dày lắm. Cái thịt nó dày. Nó vàng ươm. Nó rất là ngon. Nó ngọt, nó không chua. Hạt nó nhỏ lắm. Hạt nó rất là bé. Ăn quả khác. Các bạn nhìn. Cây mận này rất là ngon. Các bạn nhìn. Hột bé tí tí. Rất là ngon các bạn. Tôi ăn quả này. Ngon lắm. Rất là giòn, mồm nhai tai nghe. Hột nó bé lắm các bạn. Bé tí à. Quả này chín hơn nó ngọt. Ngọt lắm. Ngọt mà nó thơm.
Mận nhìn nó hột à. Ngon lắm. Mận nhìn hột à. Không cần chấm muối các bạn. Ăn rất là ngon. Không chua. Rất là lắm nước. Các bạn nhìn. Hột bé tí ạ. Và cuối cùng này. Ngon lắm. Cây mận này ngon tuyệt vời. Ngon lắm. Đói ăn no mà không sợ cồn ruột. Không hề chấm muối gì mà ăn không hề chua. Vị nó rất ngon. Hột nhỏ tí các bạn. Các bạn nhìn. Nhà tôi đã ăn xong đĩa mận. Đấy, tôi vừa mới ăn xong đĩa mận, vừa mới hái ở trên cây. Rất là ngon. Cái cây mận này tuyệt vời, không chê ở đâu được. Ngon lắm các bạn. Các bạn hãy bấm subscribe, đăng ký để xem tiếp video mới. Xin cảm ơn và chào các bạn.